cảm ơn Việt Nam. Rất nhiều cái mà nước rất sạch. Ủa cái này có to thật đấy. Phải rất là to luôn. Đây là cống của Việt Nam các bạn ạ. Đây chúng ta rất bất ngờ về cống của Việt Nam đây này. Úi dồi, nó lao lên tay luôn này. Đấy, nước rất nông, chắc chỉ là 20cm, 25cm thôi. Và rất nhiều cá. Đấy, cứ cần gì phải sang Nhật, ngay Việt Nam luôn. Nước nông, rất nhiều cá.